Suối nó chảy qua đây kìa. Nhưng mà nước ở dưới này chảy lên bằng đường nào? Ở đây con phải làm một cái đường ở đây cho nước nó chảy lên nó nữa chứ. Thôi hồ của Bin vỡ rồi. Hồ con vỡ rồi hả? Con làm bờ to hơn. Con thích đi bên này được chứ? Đây chỗ này vẫn chưa có nè. Rồi còn có đường trên này nữa nè. Chưa gặp chưa.